làn da cháy nắng, vai cong nhấp nhô, buông đôi chân ông đạp qua bao phố phường, giọt mồ hôi rơi cho con lớn khôn, bữa cơm no chiếc áo mới đến trường. Đứa con nào đâu thèm nghĩ xuôi, ngày qua chỉ trách cha cơ hàn. Nó luôn mong ước như chúng bạn, và cha của nó không là ông. Thời gian cứ thế vô tình lướt qua, đứa con này lại làm cha như bao người.